chào tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng chào tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Hôm nay mình đang ở Đài Trung và hôm nay là ngày cuối cùng mình ở thành phố này cũng như ở Đài Loan. Cho nên kế hoạch hôm nay của mình là không có kế hoạch nào cả. Mình sẽ dành khoảng thời gian còn lại để mà đi tham quan Đài Trung cũng như những vùng lân cận. Hy vọng là mình sẽ kịp tham quan những cái nơi hay ho ở đây. Mọi người đi cùng mình nha. Trên đường đi ra một cái quán trà sữa Trân Châu rất đặc biệt, là quán trà sữa Trân Châu đầu tiên trên thế giới, cũng là cái nơi mà sáng chế ra cái món trà sữa Trân Châu này. Hồi xưa cái ông mà chủ của cái tiệm trà sữa này á, là ông Liêu. Ông đi qua bên Nhật Bản và ông thấy bên Nhật sao người ta bán cà phê đá, thành ra ông nghĩ là ông sẽ mang ông sẽ về Trung Quốc, về lại Đài Loan để mà ông bán cái món trà đá, trà uống chung với đá ở đây. Và cái món đó trở nên rất là nổi tiếng. Nhưng mà mãi sau đó đến năm 1987, khi mà bà Lin là cái bà mà giám đốc phát triển sản phẩm của cái cửa hàng này, bà mới tình cờ bỏ cái viên trân châu. Hồi xưa cái viên trân châu đó giống như một loại chè truyền thống của người Đài Loan á, dùng để ăn nóng thôi, và bà bỏ vào trong cái ly trà lạnh của bà. Xong rồi bà uống, bà thấy ngon và những người uống người ta cũng khen là ố cái này ngon quá, thành ra là bà quyết định phát triển nó thành một cái sản phẩm chính của cửa hàng và được rất là nhiều người đón nhận. Đến những năm 90 á, nổi tiếng sang cả Canada và Mỹ luôn. Và bây giờ trà sữa có trân châu là một trong những món ăn, những thức uống truyền thống nổi tiếng nhất thế giới và được người Đài Loan cũng như là người Việt Nam mình cả trên thế giới rất là ưa chuộng. Có rất là nhiều câu chuyện cũng như là rất là nhiều tranh cãi quanh cái việc là ai là người bán cái món trà sữa trân châu đầu tiên trên thế giới. Có cả những người bán hàng rong, họ cũng có những câu chuyện của riêng họ, là họ đã từng là người bỏ cái trân châu vào trong trà đầu tiên. Nhưng mà cái tiệm này chính là cái tiệm mà gây được sự ảnh hưởng và cũng như là có nhiều bằng chứng nhất về cái lời nói của mình. Thành ra bây giờ nó nổi tiếng cả thế giới là cái tiệm bán trà sữa trân châu cũng như là sáng tạo ra trà sữa trân châu đầu tiên trên thế giới là vậy. Mình đã lấy một cái phiếu số thứ tự ở đây, số của mình là số 10. Vì ở trong quá là đông người, thành ra là mọi người phải bốc số thứ tự để mà chờ vào trong đó ngồi uống. Tại vì ngoài trời bây giờ cũng khá là nắng, cho nên mình muốn vào đó ngồi kiểu như là vừa uống vừa nhâm nhi cũng như là ngồi chơi một xíu. Chứ còn ở đây có rất là nhiều người họ mua mang đi nữa. Mua mang đi thì nó sẽ nhanh hơn và đỡ phải chờ đợi hơn là mua ngồi ở lại. Ở trước tiệm họ có để một cái bảng quy định nè, mỗi người chỉ được ngồi ở trong đây tối đa 2 tiếng và thời gian chờ đợi có thể lên tới 20-30 phút. Cũng như cái việc mà đặt bàn trước cũng không có cho phép ở đây luôn. Ở đây ví dụ ai muốn đến thì đến sớm thì được sớm, chứ không có vụ mà đặt bàn trước. Mình đã được vào trong nhà hàng và bây giờ bạn nhân viên sẽ dẫn mình đi đến chỗ ngồi. Wow, ở trong đây rất là đông. Mình sẽ ngồi ở một góc đây. Nhìn kiến trúc rất là Đài Loan nha. Ngồi gần một cái chậu bông. Cây là cây thiên điểu. Có một cái thác nước nhân tạo ở đây, dễ thương ha. Mọi người có thể thấy ở đây cái menu bự chà bá chia chích chữ. Trong đây có cả món ăn, các loại trà, các loại cà phê, các loại thức uống khác, cũng như là có cả bánh snack để cho mình ăn trong lúc nghỉ ngơi giải lao này nọ, đủ thứ hết. Nhưng mà mình nghĩ là mình sẽ thử cái trà sữa trân châu ở đây đầu tiên. Đây là cái trà sữa trân châu họ để ngay trên đầu. Size nhỏ là 70 đồng, đây vừa là 130. Còn ở đây là nếu mà uống lạnh, còn uống nóng là 85, 160. Uống nóng mắc hơn nha, tại vì cái lượng sữa sẽ nhiều hơn. Mình sẽ kêu một cái ly size vừa 130 đồng, ở đây là tầm khoảng hơn 100.000 tiền Việt Nam mình một ly trà sữa. Giá như vậy ở Đài Loan là rất cao, tại vì trà sữa ở Đài Loan rất là rẻ, nó chỉ tương đương hoặc rẻ hơn cả ở Việt Nam. Còn đây là một cái ly trà sữa mắc gấp 3 lần bình thường. Ở cạnh chỗ mà mình đang ngồi á, cũng có một con dấu. Con dấu này biểu tượng hình ông chủ tiệm Thủy Xuân Đường và ly trà sữa trân châu của ông. Hôm bữa mình nói là ở Đài Loan, khắp trên đất nước Đài Loan sẽ có những con dấu như vậy trong những cửa hiệu cổ, những cái nơi mà tham quan tàu điện hoặc là bất kỳ đâu trong đường phố, các bạn cũng sẽ thấy những con dấu nhỏ nhỏ như vậy. Nếu mà bạn nào mà thích kiểu sưu tập á, có thể mua một quyển sổ nhỏ. Đi Đài Loan mình cứ đem cái này mình đóng vào đầy cuốn sổ đó là mình sẽ có một cái bộ sưu tập con dấu ở Đài Loan, cũng khá là thú vị.
thì cái ly trà sữa trân châu của mình đã được mang ra rồi, rất là bự nha, bự chà bá luôn, cái mặt của mình đây mà nó còn bự hơn luôn. Và mình sẽ uống thử xem sao. Ở phía trên có một cái lớp bọt rất là dày, lớp bọt rất là dày là người ta thường gọi là trà bong bóng á, bubble tea á. Ở phía dưới có rất là nhiều trân châu, bạn nào mà uống á thì mình nghĩ là kêu size nhỏ cũng được rồi, size vừa rất là bự. Viên trân châu size khá là nhỏ. Không biết là trong quá trình mà mấy chục năm qua ông chủ tiệm ông có cải tiến hay không, chứ mình thấy viên trân châu này so với trân châu bây giờ thì nó không có ngon bằng, nó kiểu cứng hơn. Trà ở đây rất là thơm nha, và họ trộn nhiều loại trà với nhau lại là công thức bí mật của họ. Mình vẫn không thích cái kiểu trân châu về cho lắm, nó hơi nhỏ và nó hơi cứng với mình. Sữa ở đây cũng không quá béo và đường họ cũng để vừa phải. Bạn nào mà đến đây thì nhớ kêu một cái ly này để uống thử, xem cái hương vị truyền thống trà sữa đầu tiên trên thế giới nó ra sao. Trà sữa trân châu đầu tiên trên thế giới mới đúng chứ. Và bây giờ mình có kêu thêm một cái trứng trà ở đây nữa. Trứng trà là một trong những cái loại trứng họ ngâm trong trà và một số vị thuốc rất là truyền thống ở Đài Loan. Và bạn đi chơi này nọ, đi du lịch ở đâu, bạn có thể bắt gặp được những cái viên trứng trà người ta nấu ở trong những cái nồi lớn. Cái trứng như vậy chỉ khoảng tầm 10 đồng cho tới 15 đồng. Ở đây họ bán là 18 đồng, tại vì có cái không gian trong nhà hàng nên nó sẽ mắc hơn một xíu. Cái mùi là mùi trà, nhưng mà vị là vị của trứng kho, trứng hầm với lại một xíu cái xì dầu, cái nước tương của họ. Thì ra cái trứng này ăn để biết thôi, chứ mình nghĩ là khẩu vị nó sẽ không hợp với người Việt Nam đâu, khá là mặn. Mình vừa mới xuống xe buýt và bây giờ mình đang đi tới một cái nơi khá là nổi tiếng ở Đài Trung, được gọi là làng Cầu Vồng. Làng Cầu Vồng là một cái ngôi làng của một ông lão cũng khá là lớn tuổi rồi, ổng tự tay vẽ lại ngôi làng của ổng. Mình sẽ đi vào trong đây tham quan. Ngôi làng này thì không lớn đâu, tầm khoảng 11 ngôi nhà gì đó thôi. Cho nên bạn nào mà ở Đài Trung thì có thể ghé qua đây. Chứ còn mà ở Đài Bắc hay gì đó mà xa quá thì cũng không có nên bỏ công mà đi xa như vậy. Chủ yếu ở đây mọi người đến để mà tìm hiểu thêm về câu chuyện của ông lão và chụp hình này nọ. Chứ những bức tranh trên tường thì cũng không quá đặc sắc. Mình thấy ông lão có vẻ yêu màu xanh và màu đỏ ha. Màu sắc chủ đạo ở đây là màu xanh và màu đỏ luôn á. Mình sẽ đi vào sâu trong kia luôn. Có rất là đông người đang đứng ở trong kia chụp hình, quay phim các thể loại. Những bức tranh mà của ông vẽ thì các bạn sẽ thấy cái nét vẽ nó có một chút xíu gì đó nó hơi vụng một xíu. Cảm giác như những bức tranh hồi nhỏ mình tự vẽ quá ha. Nhưng mà được vẽ bởi một cụ già đã rất lớn tuổi rồi. Hiện nay thì ông đã 94-95 tuổi rồi. Dễ thương nha. Đa phần những bức tranh này là sẽ vẽ về những con vật, những cái cuộc sống sinh hoạt xung quanh, những hình ảnh của các dân tộc của Đài Loan. Và có cả những cái bức tranh kiểu trừu tượng, tôn giáo. Nói chung là rất nhiều chủ đề và màu sắc rất là sặc sỡ. Các bạn có thể thấy là vẽ luôn cả ở dưới sàn, ở trên mái, trên tường. Ôi, đây là con gà hay là người ta vậy mà mình thấy có cái đuôi vậy? Ở đây có một cô gái có mái tóc rất là quyến rũ. Các bạn có nhìn thấy không? Và có cả hai cọng lông mũi nữa. Mắt thì tô theo kiểu mắt bầm. Đây là xu hướng của các bộ phim Hàn Quốc tầm 10 mấy năm về trước. Ở đây cái họa tiết mà phổ biến là ông hay dùng mấy cái chấm tròn tròn viền xung quanh các bức tranh. Mọi người thấy không? Cái mũi của con mèo vẫn viền nè, cái lỗ tai vẫn viền bằng mấy chấm tròn nè, cái bàn chân nè. Ở đây cái xung quanh ông cũng viền những cái chấm tròn nè. Ông vẽ nhìn như vậy nhưng mà ông có một cái quy tắc riêng để vẽ những bức tranh hết đó nha. Các bạn thấy chưa? Nhiều màu sắc và có những cái viền bằng chấm tròn. Và ông cũng không phải vẽ một lớp màu đâu, rất là nhiều lớp màu chồng lên nhau. Đúng nghĩa là làng Cầu Vồng là những bức tranh ở đây nhìn nó vô cùng nhiều màu sắc. Đây dễ thương quá, mình sẽ leo vô đó mình chui cái mặt mình vào. Cái lỗ này nhỏ quá không đúng cái đầu thôi được. Mình đang dắt chó đi chơi. Đây là ông Khoan Dong Phu, ông chủ nhân của những bức tranh ở đây nè. Ông đang ngồi ở một góc kia. Mình rất là muốn nói chuyện với ông nhưng mà mình không có giỏi tiếng Đài Loan nên cũng không biết làm sao giao tiếp. Chắc mình sẽ vào xin chụp hình chung với ông một tấm. Ông đang ngồi ở đây.
xe. Ông Hoàng Dông Phu cũng hồi xưa cũng là một cựu quân nhân. Thì hồi xưa lúc mà ở đây còn khoảng tầm hơn chục hộ dân á, thì ông bắt đầu ông sẽ vẽ những bức họa này để mà động viên tinh thần của ông cũng như những người hàng xóm cho cuộc sống nó vui vẻ hơn. Tại vì xung quanh đây là không còn nhà cửa gì nữa hết. Chính quyền họ bắt đầu giải tỏa và họ yêu cầu là mọi người phải dời đi đến một nơi khác để mà xây dựng một khu tái định cư hoặc là một cái khu quy hoạch mới. Ông Hoàng Dông Phu ông mới bảo là nơi này là cái nơi mà ông có rất là nhiều kỷ niệm và ông không muốn dời đi. Ông muốn ở lại đây và ông kêu gọi những người hàng xóm của mình ở lại. Rất là nhiều người đã rời đi đến những cái khu chung cư mới, nhưng mà ông và khoảng tầm hơn 10 hộ người ở lại đây và họ gìn giữ cái nơi này và kêu gọi chính quyền không có tháo dỡ. Dần dần thì ở đây buồn tẻ quá, thì ông mới bắt đầu vẽ những cái bức tranh xung quanh, ở trên tường, ở trên sàn, ở trên mái để mà khiến cái nơi này nó có sinh khí và nó tươi mới hơn và mọi người đỡ buồn chán hơn. Nhưng mà hàng xóm dần dần thì họ cũng di dời đến những cái khu tái định cư mới. Cuối cùng thì chỉ còn một mình ông ở lại đây thôi. Và ông bắt đầu vẽ ngôi nhà của ông, vẽ hết những cái ngôi nhà còn lại trong làng. Chính quyền hồi xưa họ rất là nhiều lần đến đây để mà đòi giải tỏa cái khu này, nhưng mà nhờ các bạn sinh viên, có một thời có rất là nhiều bạn sinh viên tổ chức lại và hỗ trợ ông về mặt truyền thông để mà kêu gọi mọi người, kêu gọi chính quyền bảo tồn nơi này lại. Và dần dần nó trở nên nổi tiếng. Một năm thì có khoảng nhiều khi cả triệu khách du lịch, cứ mỗi năm có cả triệu khách du lịch đến đây tham quan. Thì bây giờ Đài Trung họ xem nơi này như là một địa điểm du lịch mà không thể thiếu, và cái nơi này không còn bị bắt giải tỏa nữa. Đừng quá mong đợi một điều gì quá khủng khiếp ở đây. Quan trọng là đến đây mình tìm hiểu về văn hóa cũng như là cái sự ra đời của ngôi làng này. Bạn nào mà đến Đài Trung thì ghé qua, chứ mà ở Đài Bắc mà chạy xuống đây thì hơi bị thì không nên. Bây giờ mình sẽ đi rời khỏi ngôi làng và về lại trung tâm thành phố Đài Trung và đi kiếm gì đó ăn đã. Bây giờ cũng khá đói bụng rồi, trời khá tối rồi. Mình định là đi ngắm hoàng hôn ở ngoài biển, nhưng mà từ đây ra biển tới hơn 20 cây số, hai mấy cây số lận, bây giờ đâu kịp ở đâu. Còn khoảng 30 phút, 40 phút nữa là mặt trời lặn rồi. Vậy nên thôi, về lại trung tâm thành phố luôn, để hôm khác, dịp khác quay lại Đài Trung, mình sẽ đi ngắm hoàng hôn trên biển ở đây sau. Mình đang đứng trước một tòa nhà rất là đặc biệt ở Đài Trung, Miyahara. Là hồi xưa các bạn có thấy ở đây nó có những cái bức tường kiểu tàn tích, phế tích hồi xưa không? Năm 1927, nơi đây là một cái bệnh viện nhãn khoa lớn nhất Đài Trung do bác sĩ Miyahara xây dựng. Lúc đó thì Đài Trung vẫn còn bị Nhật Bản chiếm đóng, và đây là sau khi cái thời chiến nó kết thúc, sau cái trận động đất ngày 21 tháng 9 thì nơi đây trở thành tàn tích và cỏ dại một đầy, không ai đến hết. Sau đó có một cái công ty tên là Sunrise, họ đến đây và họ xây dựng lại. Bây giờ nó trở thành một cái nơi vui chơi của các bạn trẻ và một nơi rất là sang trọng. Trong đây là một cửa hàng bán các món tráng miệng, kem rất là nổi tiếng, có cả bánh dứa trong này nữa. Và họ vẫn giữ lại những cái kiến trúc cũ, giống như là một cái gì đó hoài niệm. Và giờ mình sẽ đi vào trong đó kiếm một vài món tráng miệng để mà ăn. Bây giờ cũng khá là đói bụng rồi. Trong đây các bạn nhân viên, các bạn có thể thấy là họ mặc đồ kiểu quân phục hồi xưa. Đây. Mọi người có thấy thiết kế thích ha, giống như một cái thư viện rất là nhiều sách. Và mấy bạn nhân viên thì mặc đồ giống như là quân phục thời chiến hồi xưa. Ở đây còn có bán cả bánh dứa. Bánh dứa là một trong những món đặc sản của Đài Loan. Mọi người biết vì sao mà Đài Loan rất là nổi tiếng với bánh dứa không? Thật sự nó là một cái kiểu tình cờ. Hồi xưa lúc mà Nhật chiếm đóng, sau đó tới năm 45-50 khi mà Nhật rút đi á, thì dứa hay là khóm ở Đài Loan trồng rất là nhiều. Nhưng mà lúc đó thì không thể xuất khẩu sang Nhật được nữa, thành ra nó tồn ứ. Và chính quyền Đài Loan lúc đó mới nghĩ ra là mình phải làm sao để cho nông dân họ sẽ không khổ nữa, họ phải tiêu thụ được những cái dứa, những cái khóm ở đây. Thành ra là người ta nghĩ ra cái món bánh dứa, bánh khóm và đóng thành những cái hộp quà tặng rất là đẹp, kiểu giống như là nâng cái giá trị của cái bánh dứa lên.
Và bây giờ bánh dứa Đài Loan là một trong những cái món bánh mà rất là nổi tiếng trên thế giới, mà hầu như ai đến Đài Loan cũng phải mua về một hộp làm quà. Điển hình là một hộp ở đằng kia, mọi người có thể thấy nè. Hộp này trị giá tới 450 đồng Đài Loan một hộp, là khoảng tầm 400.000, 350.000, 400.000 tiền Việt Nam một hộp. Rất là kiểu sang trọng, gần giống như là bánh trung thu ở Việt Nam mình mang đi tặng vậy đó. Cái này là cái kiểu người mua thì không bao giờ ăn, mà người ăn thì ít khi mua. Bánh trái họ trưng trong mấy cái tủ cổ rất là đẹp. Mình đang giống như là mình lạc vào trong cái thế giới của 100 năm về trước. Mọi người thấy không? Những cái tủ chạm khắc bằng gỗ rất là đẹp. Họ tái hiện lại hoàn toàn cái bệnh viện nhãn khoa hồi xưa, gọi là bệnh viện mắt đi ha, cho nó dễ. Đây, những cái bức tường bằng gỗ, những cái khung sàn bằng gỗ ở trên, đà dầm tất cả bằng gỗ, họ đều giữ lại hết. Họ chỉ gia cố thêm và làm lại cái phần bên ngoài cho nó sáng sủa và nhìn nó đỡ u ám hơn thôi. Ở đây có cái bánh mặt trời là sơn khác nhân nhãn mật ong, 320 đồng một hộp. Mọi người có thể thấy đây là cái sơn khác, nó tròn tròn sơn khác. Và bạn này lấy ra giúp mình sẽ qua bên ngoài bên kia tính tiền. Mua ở đâu tính tiền ở đó. Cái bánh này mua 2 được tặng 1. Hên ha. Có nghĩa là mình dùng này làm quà tặng, còn cái hộp nhỏ là mình để dành mình ăn. Mình ăn ít thôi, còn tặng người ta là tặng cái nhiều. Xí xì. Yeah. Những cái bánh ở đây hạn sử dụng chỉ khoảng vài tuần thôi. Vì bánh thông thường, bánh dứa, bánh khóm không có chất bảo quản, cho nên phải ăn liền trong 1-2 tuần, không có để lâu được. Ở đây còn có những cái hộp bánh nhìn y chang như mấy cuốn sách, dễ thương ha. Nhưng mà trong đó là bánh chứ không phải sách đâu. Trên kệ nữa kìa, họ để giống y chang một thư viện, nhưng mà thật sự đây là nơi để bánh. 18 cái, đây là 450 đồng, 18 cái bánh nhỏ ở trong. Đây là loại ngọt, còn cái loại này là loại chua. Mấy bạn nó để trong cái tỉa, bạn nó đem ra kìa. Loại này chua hơn. Mình sẽ mua, chắc là sẽ mua một hộp ngọt, một hộp chua. Dạ. Ok. Mình đang chuẩn bị mua một đống bánh để mà mang về làm quà tặng. Và mình còn được tặng thêm mấy cái hộp bánh nhỏ nữa. Bạn này vẫn bảo là mua đúng số tiền đó sẽ được tặng thêm, cho nên mình lỡ mua bị lố. This one is original. Yeah. This is chocolate. Chocolate. Then this one is udon. Udon. Yes. Có cả bánh vị udon nữa. Ôi trời ạ. Đây là cái hộp bánh được tặng thêm, mình được tặng thêm 2 hộp này lận. Đó. Quá nhiều bánh cho một ngày hôm nay. Dạ. Này là gần 3.000, còn với cái trước là thêm 1.000 mấy nữa. Là hôm nay mất mấy triệu tiền để mà mua bánh làm quà rồi. Ở bên kia cái tiệm kem mình thấy người ta xếp 2-3 hàng dài, chắc là sẽ không vào đâu. Bây giờ kiếm đồ ăn tối thôi, khá là đói bụng rồi. Mua quá trời bánh đây rồi. Mình sẽ để dành kem cho một đợt sau. Bạn nào mà có vào đây thì nhớ qua đó ăn kem thử nếu mà có thời gian. Kem ở đó cũng ngon, kiểu kem tảo bí lù á. Có cả bánh flan, có cả bánh dứa, bánh khóm, tất cả các thể loại bánh họ chất đóng lên trên cây kem đó. Và có rất nhiều vị bên này. Nhưng mà hôm nay đông quá, cuối tuần mà, nên mình sẽ để dành cái kem ở lần sau. Mình sẽ xách cái bao này. Xí xê. Xách cái bao này về. Và bye bye. Xí xê. Ôi, sự nghiệp mua bánh của mình nhiều quá. Mình không biết là mình có đem tặng bạn bè hết hay không, hay là mình sẽ ngồi ở nhà ăn hết mớ bánh này. Nhưng mà mình biết trước mắt là đã thấy quá là no con mắt, đói con mắt. Mua quá nhiều. Xí xề. Dạ là ở phía sau này các bạn thấy không? Những con sông ở đây họ làm thành những cái thác, những cái tiểu cảnh rất là dễ thương. Giờ mình sẽ đi về lại khách sạn, cất cái mớ bánh mình mới mua lúc nãy. Và bây giờ sẽ đi chợ đêm để mà ăn tối. Ở đây có chợ đêm Phụng Giáp rất là nổi tiếng, được mệnh danh là một trong những chợ đêm nổi tiếng và lớn nhất Đài Trung cũng như là Đài Loan. Phía sau lưng mình là chợ
chợ đêm Phụng Giáp là một trong những chợ đêm lớn nhất Đài Trung. Không có người còn ví rằng đây là chợ đêm lớn và nổi tiếng nhất cả Đài Loan nữa. Chợ đêm Phụng Giáp thành lập vào năm 1963, hồi xưa chỉ là phục vụ cho dân cư ở đây cũng như là cái trường Phụng Giáp ở sau lưng thôi. Nhưng mà càng ngày 50 mấy năm trôi qua thì cái khu dân cư càng ngày càng đông hơn, trường đại học bây giờ nó cũng lớn hơn, nơi đây bán đồ rất là rẻ và bán rất là nhiều đồ nên càng ngày càng nổi tiếng và càng nhiều khách đến, thành ra cái chợ đêm Phụng Giáp càng ngày càng lớn ra như vậy. Đi thẳng phía trước là trường đại học Phụng Giáp, qua bên tay trái và tay phải là hai bên đường phố đi bộ. Mình sẽ đi bên trái nha, tại vì bên trái mình thấy đông hơn. Mọi người ở đây có một cái câu ví von là đến chợ Phụng Giáp thì có thể ăn bất cứ cái gì mình muốn và có thể mua bất cứ cái gì mình cần. Ở trong đây không những có đồ ăn nhiều đâu mà còn có cả rất là nhiều đặc sản cũng như là những cái đặc trưng của Đài Loan ở đây. Wow. Bên đó họ đang bán lạp xưởng Đài Loan, thấy đang rất là đông người đang xếp hàng bên đó. Cô sẽ lấy một cái xúc xích gạo và cô sẽ chẻ ra để làm cái vỏ bánh. Và cô đã đi qua bên kia để chở đồ ăn, tại vì chú vừa mới đi đâu mất. Mình phát hiện ra một điều là hai vợ chồng cô này bán rất là chậm nha, kiểu như là mọi người làm việc kiểu mọi thứ đều rất chậm rãi. Thành ra là nãy giờ mình chỉ xếp hàng có 2-3 người thôi mà chờ rất là lâu. Cô sẽ chan vào đây tương ớt và tương đậu, sau đó bỏ một xíu cái dưa chua, cải muối vào, giống dòng nhân bánh mì ha. Và cô sẽ bỏ một cái dưa leo vào trong nữa. Mình thấy cái xúc xích nó hơi nhỏ cho nên cái phần nhân toàn là bị rớt ra ngoài. Mọi người có thể thấy cái dĩa đỏ của cô kìa, toàn là nhân rớt ra ngoài thôi. Sau đó cô sẽ bỏ cái xúc xích, cái lạp xưởng thì đúng hơn, cô sẽ bỏ cái lạp xưởng thịt lên trên. Đấy, cô cắt rất từ tốn, mặc dù mọi người có thể thấy là một cái hàng dài đang đứng xếp hàng bên đây. Sau đó cô sẽ bỏ cái lạp xưởng vào một cách từ từ. Và cô lại đi qua bên kia chở tiếp. Ôi, lâu quá. Cô lại lấy một cái xúc xích khác. Cô sẽ cắt bỏ phần cháy đi một cách từ từ, nhẹ nhàng. Sau đó cô lại bỏ vào trong cái lạp xưởng gạo, xúc xích gạo. Mặc dù nhét nó không vô, nó đều lòi ra ngoài hết. Và cô có một cái cách để mà giúp cho nó không bị rớt ra ngoài là cô sẽ bỏ vào trong cái bịch giấy. Vậy là nó không bị rớt nữa rồi. Xí xì. Yeah. Sau bao nhiêu cực khổ và chờ đợi thì mình đã mua được cái món lạp xưởng của cái cô hai vợ chồng cô kia. Cô làm rất là chậm nha, chậm rãi từ từ, vừa làm vừa nhâm nhi. Đây là cái lạp xưởng nếp bên ngoài. Bọc phía trong đây là cái phần dưa chua, cải muối, dưa leo và cái lạp xưởng thịt ở bên trong. Thiệt ra cũng không nằm bên trong đâu, nó nằm ở bên trên thôi. Cái phần này không có nhét được cái gì vào hết. Nên cô mới cho mình một cái bọc để mà bọc lại như vậy, cho nhân nó đừng có rớt ra. Giờ mình sẽ ăn thử nha, còn rất là nóng. Lạp xưởng nếp rất là dẻo, thơm mùi cháy của cái phần nếp bị cháy nè, rất là thơm. Trong đây rất là cân bằng vị giác nha. Lạp xưởng thịt á, thì sẽ hơi ngọt. Cái phần dưa chua sẽ có vị chua, có cả phần cải muối mặn nữa. Cộng với cái vị dẻo của cái lạp xưởng nếp, ăn chung với nhau cũng rất là thích. Lạp xưởng ở Đài Loan và lạp xưởng ở Việt Nam thoạt nhìn thì các bạn sẽ thấy nó hơi giống nhau, nhưng điểm đặc biệt ở lạp xưởng Đài Loan là họ không có phơi khô giống như Việt Nam mình. Họ vẫn còn giữ cái lạp xưởng có độ ẩm nên khi mà cắn vào nó vẫn còn mềm. Dạ. Đấy. Mình vừa mới vào trong một cái quán có chỗ ngồi đàng hoàng. Ở đây thì mình kêu một cái phần
chả cá các loại đầy đủ để mà cái này chả cá kiểu như chả cá luộc ở trong cái nước súp á, xong rồi họ chan cái nước sốt lên trên. Đâu mình ăn mình sẽ ghim từng cái để mà ăn. Ở trong đây thì có chả cá này, có chả cá hấp, chả cá chiên, chả cá bầu viên, đủ thể loại. Cái đặc biệt là có cả huyết nếp. Huyết nếp này thường là huyết vịt xong rồi họ trộn với lại nếp và họ hấp lên thành từng tảng như vậy. Thông thường các bạn mà ăn cái bánh canh vịt ở miền Tây cũng có huyết nếp như vậy. Mình sẽ ăn trước cái chả cá này nha. Ở trên đây họ chan cái sốt tương lên và mình ăn mình sẽ chấm thêm tương ớt bên ngoài. Chả cá rất là giòn, nó vẫn có độ dai nha, nhưng khi mình cắn vào á nó kiểu như đàn hồi á, cay quá. Cái sốt ớt này siêu cay luôn, không biết họ bỏ cái gì mà trong đây rất là cay. Thật sự là mình là một đứa ăn cay cũng khá là quen rồi, nhưng mà cái sốt ớt này thật sự cay thật. Ôi, hồi nãy lỡ tay chấm hơi bị nhiều. Không sao, bây giờ mình sẽ ăn tiếp cái huyết vịt. Huyết vịt là một trong những món rất là quen thuộc với mình rồi, tại vì ở miền Tây có món bánh canh vịt đó, cho nên bánh canh vịt thì thường sẽ có huyết vịt trong đó. Huyết này là gọi đúng hơn là huyết nếp. Huyết nếp là gì? Họ dùng huyết nè trộn với lại gạo nếp, sau đó hấp lên thành từng tảng như vậy, ăn nó sẽ dẻo dẻo rất là thơm. Mình sẽ chấm với tương ớt, mà sẽ chấm ít lại, không chấm nhiều ở đâu. Ăn nha. Đúng kiểu huyết vịt mình thích. Có huyết nếp chứ, đúng kiểu huyết nếp mình thích. Huyết nếp thì nó sẽ dẻo dẻo của nếp nè, thơm cái mùi huyết vịt nè. Và trong đây họ có nêm một xíu gia vị trong này rồi, cho nên nó cũng vừa ăn. Chấm vô cái tương ớt cay cay này nữa. Ăn cái này tự nhiên cái nhớ bánh canh vịt ở Cai Lậy miền Tây quá. Tất cả cái này họ đều bỏ trong cái nồi có nước súp ở trong đó, họ nấu liên tục, cho nên luôn luôn nó nóng như vậy. Nhắc tới bánh canh vịt ở miền Tây, bánh canh vịt hồi xưa thì chỉ có ở Cai Lậy thôi. Sau đó bây giờ thì tất cả các tỉnh, kể cả Bến Tre, những cái tỉnh khác ở miền Tây đều có bánh canh vịt. Bạn nào mà có đến miền Tây á, thì nhớ ghé thử ăn bánh canh vịt nha. Một trong những cái món bánh canh mà mình thích nhất ở Việt Nam. Sẵn quảng cáo cho miền Tây một xíu. Có cả chả cá chiên nữa này, nhưng mà mình thích ăn cái chả cá viên kia hơn là cái chả cá chiên này. Cái chả dài dài hình như là chả mực, nó sẽ dẻo dẻo, hơi thơm mùi hải sản. Hồi nãy mình chấm có dính một xíu cái ngò nên khá là thơm mùi ngò nữa. Ở đây còn có cả củ cải trắng, ăn vào nó sẽ đỡ ngán hơn. Kiểu củ cải trắng thì kiểu thanh thanh ngọt ngọt. Nhắc tới thanh thanh chua chua ngọt thì mình có ở đây một món. Cái món này là gỏi gà của Đài Loan. Mình mua hồi nãy ở ngoài kia chưa kịp ăn, tại vì họ bỏ trong bịch như vậy rất là khó ăn, cho nên nhân tiện mình vào trong quán này có sẵn bàn nên mình sẽ ăn luôn. Ở trong đây thì đơn giản thôi, thịt gà, các loại rau và cái nước sốt đặc biệt cộng với rất là nhiều muối tiêu, cái đó là trộn lên. Cũng gần giống như là gỏi gà ở Việt Nam ha, nhưng các loại rau trộn gỏi sẽ hơi khác một xíu, các bạn có thể thấy rõ này. Mình sẽ để ra đây. Thịt gà ở đây đặc biệt là người ta đã lấy xương ra hết rồi, mình ăn mình không có cần phải gỡ xương gì nữa hết. Trong đây mình kêu là có dưa leo nè, có thịt gà, có cái này là đọt mướp nè, đọt mướp, đọt bí, có đọt bí, có bông cải, có cả măng nữa. Cái trắng trắng này là măng. Mình sẽ ăn một miếng gà nha, có dính một xíu da nè, nhưng mà nhìn có vẻ rất là chắc thịt. Con gà đây là nguyên một phần này là nửa con gà. Thịt gà rất là chắc nha. Mình nghe có một xíu mùi thính trong này, là cái kiểu gạo rang lên là cà nhuyễn á, không có kiểu chua chua ngọt ngọt như ở Việt Nam đâu. Vị của nó kiểu như là nó nghiêng vào vị mặn nhiều hơn, nhưng mà đặc biệt là thịt gà rất chắc, giống như gà ta ở Việt Nam mình. Nguyên phần này là nửa con gà luôn. Mình sẽ ăn thử cái bông cải xem có giòn hay không. Các loại rau này chỉ là hấp sơ qua xong rồi bỏ vào trộn nên nó còn rất là giòn. Cái món này giống như là để ăn lạnh vậy á, tại mình thấy á, mấy cái rau củ này họ để trong cái nước đá để cho nó tươi lâu hơn và nó giòn hơn, cho nên khi mình ăn mình sẽ cảm giác giống như là nó mát mát. Một phần nửa con gà như vậy hình như lúc nãy mình mua là 160 đồng. Bây giờ mình sẽ tập trung ăn tiếp hai cái món này của mình đây.
Wow. Bắn phát nào trúng phát đó. Wow. Tội nghiệp bà chủ này quá. Bà ngồi bà kêu là cha vô chứ hiện ra trong lòng bà đang rất là kiểu đau lòng á. Wow. 恭喜你！好，那我先给你2点点数，你等下再点去2份。 Ở đây mình thấy đang có cái món trứng cuộn với thịt heo quay chính giữa và rau cộng với dưa leo này. Có một con heo quay bự chà bá phía trước tiệm này, mọi người có thể thấy. Và họ sẽ làm tới đâu cắt thịt tới đó. Dưa leo này, một xíu hành tây và bỏ thịt heo vào chính giữa. Đấy, rắc một xíu muối tiêu vào, cuốn lại. Ở bên ngoài là lớp trứng. Cái này không biết gọi là bánh có đúng không? Các bạn thấy bên ngoài có một cái lớp trứng chiên giòn và ở trong có cuộn rất là nhiều heo quay, dưa leo và một ít hành tây nữa. Cái lớp bên ngoài là một cái loại bột, sau rồi có áo một lớp trứng mỏng bên trong, cắn sâu hơn nữa mới thấy được thịt heo. Cái này vẫn còn là vỏ bánh. Khá là thơm mùi muối tiêu. Cái vỏ bánh thì kiểu hơi giòn giòn xốp xốp và có áo một lớp trứng mỏng bên trong, rất là thơm mùi muối tiêu, chua chua, mặn mặn và có cái dưa leo và cái hành tây trong đây thơm thơm nữa. Cái heo quay thì khá giống với heo quay ở Việt Nam mình. Món này rất là dễ ăn, giống như bánh mì kẹp heo quay của mình vậy đó, nhưng thay vì là bánh mì họ làm một cái bánh trứng bên ngoài và cuộn lại bên trong. Một cái như vậy là 90 đồng. 90 đồng là khoảng tầm đâu đó 6-70 ngàn Việt Nam mình cũng khá cao ha. Nhưng mà rất là bự nha. Bự lắm. Cái này một mình ăn là nó sẽ, nếu một bạn nào ăn ít á, ăn một cái này là no mất, không ăn được những món khác nữa, với lại nó cũng khá giàu mỡ nữa. Ông có những cái bánh tráng ở đây. Những cái bánh ở đây xong rồi ông sẽ quét một lớp mạch nha ở trong kia và bỏ cái rau ngò vào. Ê, anh xin mày đâu đó? Đi ở đâu? Đại xin. Đấy, ông có nguyên một cái cây tre. Ông sẽ lấy cái mạch nha ra này. Rất là cứng nha. Xong rồi bỏ mạch nha vào trong cái bánh, bỏ một cọng ngò vào và để một lớp mạch nha lên trên nữa. Sau đó sẽ có một cái bột đậu phộng để lên và ép một cái lớp bánh còn lại lên trên. Vậy là xong một cái bánh này. Giá ông bán là 40 đồng, đâu đó tầm khoảng 30 ngàn tiền Việt Nam mình. Mình đang ngồi ở gần chỗ ga tàu trung tâm ở Đài Trung và hôm nay có cái lễ hội ánh sáng, rất là đông người đang ngồi tập trung ở này và phía trước là cái màn hình. Lát nữa họ sẽ biểu diễn ánh sáng ở trên đó. Mọi người đang ngồi bệt ở dưới đất. Đây là lần thứ 6 thành phố Đài Trung tổ chức cái lễ hội ánh sáng này rồi. Cái nhà ga tàu điện đường xe lửa ở Đài Trung thành lập năm 1908 đến bây giờ là hơn 100 năm, 110 năm rồi.
Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.